Bạn đã bao giờ đi trên đường phố ở Hà Nội hay Sài Gòn, nhìn xuống dưới chân và chợt rùng mình khi biết rằng ngay lúc đó một con robot khổng lồ nặng hàng nghìn tấn đang âm thầm đào bới ngay dưới lòng đất chưa? Điều kỳ lạ là dù nó có đào một cái hang khổng lồ, một đường hầm khổng lồ, nhưng xe cộ bên trên vẫn chạy rầm rầm, nhà cửa vẫn đứng vững chãi, thậm chí chẳng ai cảm nhận được một chút rung chấn nào. Nhiều người thường nghĩ đào hầm phải dùng thuốc nổ hay là máy xúc đào bới rầm rộ. Nhưng với máy đào hầm TBM, nó lại làm việc theo một cách hoàn toàn khác, vừa mạnh mẽ như một con voi chiến, lại vừa khéo léo như một người thợ thêu. Để giải mã được phép màu này, chúng ta cần phải hiểu rằng TBM không chỉ đơn thuần là một cái máy khoan, nó là cả một hệ thống thông minh giúp giữ cho lòng đất luôn ở trạng thái cân bằng tuyệt đối. Và máy này đào kiểu gì mà nhà cửa bên trên không bị sập. Dưới lòng đất, dưới chân của chúng ta không phải là một khối đá đặc cứng cáp mà giống như một chiếc bánh bông lan mềm yếu hoặc một túi cát khổng lồ. Nếu bạn lấy một cái thìa xúc một miếng ở giữa, ngay lập tức phần bên trên sẽ sụp xuống để lấp đầy khoảng trống đó. Đó chính là lý do vì sao ngày xưa việc đào hầm trong thành phố là một nỗi ác mộng. Ngày xưa, khi chưa có những cỗ máy thông minh như bây giờ, cách phổ biến nhất để đào hầm trong thành phố đó là phương pháp đào hở. Đó là người ta sẽ mang máy xúc, thậm chí là huy động hàng nghìn người cầm cuốc xẻng để đào phăng cả một con đường lên, tạo thành một cái rãnh khổng lồ sâu hoắm ngay giữa phố. Đào xong cái rãnh đó, công nhân mới bắt đầu xây dựng khung hầm bằng gạch hoặc bê tông ở dưới đáy, rồi cuối cùng mới lấp đất lại và trải nhựa đường lên bên trên. Cách làm này thực sự là một cơn ác mộng vì nó làm tê liệt toàn bộ cuộc sống ở bên trên. Cả một tuyến phố sầm uất sẽ bị biến thành một đại công trường đầy bụi bặm và tiếng ồn trong nhiều năm trời. Cửa hàng sẽ phải đóng cửa, giao thông sẽ tắc nghẽn và toàn bộ hệ thống ống nước hay dây điện ngầm đều bị đào bới tung hết cả lên. Trong trường hợp không thể đào hở vì vướng các tòa nhà lớn, người ta buộc phải đi xuyên lòng đất bằng sức người và những công cụ thô sơ. Đây mới thực sự là lúc nguy hiểm rình rập. Công nhân sẽ chui xuống dưới, dùng cuốc xẻng để đào từng mét đất một. Cứ đào đến đâu, họ lại phải nhanh tay dùng những thanh gỗ hoặc cột thép để chống tạm lên trần hầm đến đó nhằm ngăn đất đá sụp xuống. Cách làm này giống như một cuộc đánh cược với tử thần vì đất ở đô thị thường rất yếu và không ổn định. Chỉ cần một tính toán sai lầm hoặc gặp phải mạch nước ngầm là cả đoạn hầm có thể sụp đổ ngay lập tức, kéo theo cả mặt đường và móng nhà bên trên cũng sụp xuống hố. Chính vì rủi ro quá lớn và tốc độ rùa bò này mà những công trình hầm ngày xưa thường tốn rất nhiều thời gian và đôi khi phải đánh đổi bằng cả sự an toàn của những khu dân cư phía trên. Nhưng có máy móc rồi thì nó lại khác. Máy TBM giải quyết vấn đề này bằng một nguyên lý rất thông minh gọi là cân bằng áp lực đất. Ở phía trước cùng của máy là một cái đầu cắt khổng lồ chứa chi chít những lưỡi dao bằng thép siêu cứng. Khi đầu cắt này quay, nó sẽ nghiền nát đất đá thành một loại bùn nhão. Điều quan trọng nhất không phải là việc cắt đất mà là cách cái máy này trả lại áp lực cho đất. Khi máy tiến lên, nó không để lại một khoảng trống rỗng ở phía trước. Thay vào đó, nó luôn giữ cho khoang chứa đầy áp đất vừa đào ra. Các kỹ sư sẽ điều khiển sao cho áp lực của khối bùn nhão bên trong máy luôn bằng đúng với áp lực của toàn bộ lớp đất đá và nhà cửa đang đè nặng ở bên trên. Hơn thế nữa, các máy TBM hiện đại còn dùng một loại dung dịch đặc biệt để trộn vào đất. Loại dung dịch này làm cho đất cát trở nên dẻo hơn, giống như một lớp đệm đàn hồi, giúp việc điều chỉnh áp lực trở nên chính xác đến từng mm. Nhờ có cái khiên thép bao quanh thân máy và hệ thống cân bằng áp lực này, máy TBM có thể đào xuyên qua những vùng đất yếu, bùn lầy hay thậm chí là ngay sát móng của những tòa nhà cao tầng mà không làm cho chúng bị nghiêng hay nứt nẻ, dù chỉ là một vết rất nhỏ. Chưa hết, một lỗi lầm lớn nhất của các phương pháp đào hầm cũ là đào xong một đoạn dài rồi mới bắt đầu xây tường hầm. Lúc đó đất đã kịp giãn nở và lún xuống rồi, thì máy TBM lại có một chiến thuật cực kỳ chắc chắn, đào đến đâu sẽ lắp tường hầm đến đó. Thân máy TBM giống như một cái ống thép khổng lồ cực kỳ cứng cáp, nó bảo vệ toàn bộ không gian bên trong khỏi áp lực khủng khiếp của lòng đất. Khi đầu cắt phía trước vừa tiến lên được khoảng 1,5 mét, ngay lập tức hệ thống robot bên trong thân máy sẽ nhấc những tấm bê tông đúc sẵn gọi là phân đoạn hầm để ghép thành một vòng tròn hoàn chỉnh. Những tấm bê tông này không phải loại bình thường, chúng cực dày và được thiết kế để khớp với nhau như những miếng ghép Lego khổng lồ. Ngay khi một vòng hầm được lắp xong, nó sẽ trở thành một bộ khung vĩnh cửu, chịu toàn bộ sức nặng của lớp đất đá bên trên thay cho cái máy. Điều này có nghĩa là lớp đất bên trên chỉ bị hẫng đi trong một khoảng thời gian cực ngắn khi máy đi qua và ngay lập tức được đỡ bởi một bức tường bê tông kiên cố. Quá trình này diễn ra liên tục, lặp đi lặp lại như một dây chuyền sản xuất tự động ngay trong lòng đất. Không chỉ vậy, để đảm bảo tuyệt đối không có sự rung động nào truyền lên mặt đất, máy TBM không hề dùng thuốc nổ. Nó hoạt động dựa trên các motor điện công suất lớn, quay rất chậm nhưng lực thì lại siêu mạnh.
Bạn có thể đứng ngay trên mặt đường phía trên mũi khoan mà đôi khi chỉ cảm thấy một tiếng rầm rì rất nhỏ, thậm chí còn nhẹ hơn cả tiếng xe buýt đi qua. Việc thay thế các vụ nổ bằng lực ép và cắt từ từ đã giúp cho các công trình lịch sử hay những ngôi nhà cũ kỹ trong thành phố được an toàn tuyệt đối trong suốt quá trình thi công. Nhưng dù lắp ghép các tấm bê tông có khéo đến đâu, thì giữa mặt ngoài của vòng bê tông và lớp đất đào ra vẫn luôn có một khoảng trống nhỏ khoảng vài cm. Nghe có vẻ ít nhưng trong thế giới của các kỹ sư hầm, vài cm đó cũng là một hiểm họa. Nếu không lấp đầy khoảng trống này, theo thời gian đất sẽ tự động sạt vào để lấp đầy. Và kết quả là mặt đường bên trên sẽ bị lún xuống tạo thành những ổ gà hoặc làm nứt móng nhà. Để triệt tiêu nguy cơ này, máy TBM sở hữu một hệ thống bơm vữa áp lực cao rất lợi hại. Ngay khi vòng hầm bê tông vừa được đẩy ra khỏi đuôi máy, một loại vữa đặc biệt sẽ được bơm thẳng vào khe hở dưới áp suất lớn. Loại vữa này có khả năng đông cứng siêu nhanh, biến toàn bộ khoảng không gian giữa vỏ hầm và đất thành một khối đặc quánh. Nó giống như việc đổ keo vào vết nứt để gắn chặt mọi thứ lại với nhau. Việc bơm vữa này còn giúp cho vỏ hầm và lớp đất xung quanh trở thành một khối thống nhất, không cho phép đất đá có cơ hội nào để dịch chuyển. Chính nhờ lớp keo này mà hầm TBM sau khi hoàn thành không chỉ là một cái ống nằm trong lòng đất mà còn giống như một phần của địa chất nơi đó. Nhiều người sẽ nghĩ đào hầm dưới đất tối thui như vậy, làm sao cái máy khổng lồ ấy biết mình đang đi đâu? Và làm sao biết nhà bên trên có bị lún hay không? Câu trả lời nằm ở một mạng lưới cảm biến và hệ thống định vị GPS kết hợp với tia laser cực kỳ tinh vi. Mỗi chiếc máy TBM đều được trang bị những con mắt laser dẫn đường, giúp nó bám sát lộ trình đã vạch sẵn với sai số chỉ tính bằng mm. Nếu máy chỉ cần lệch một chút, hệ thống điều khiển sẽ ngay lập tức điều chỉnh các kích thủy lực để đưa nó trở lại đúng với quỹ đạo. Nhưng quan trọng hơn cả là hệ thống quan trắc trên mặt đất. Trước khi máy TBM đi qua một khu vực nào đó, các kỹ sư đã gắn hàng loạt các cảm biến siêu nhạy lên các tòa nhà, mặt đường và các công trình ngầm xung quanh. Những cảm biến này có thể phát hiện một sự chuyển động nhỏ chỉ bằng sợi tóc. Tất cả dữ liệu này được truyền về trung tâm điều khiển của máy TBM theo thời gian thực. Nếu cảm biến báo hiệu mặt đất có dấu hiệu lún xuống, thì lúc này người vận hành máy sẽ ngay lập tức điều chỉnh áp lực đất ở đầu cắt hoặc tăng lượng vữa bơm vào để bù đắp ngay lập tức. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa sức mạnh cơ bắp hàng vạn mã lực và trí tuệ của các phần mềm tính toán đã biến máy TBM trở thành một cỗ máy đào hầm an toàn nhất trên thế giới. Nó không chỉ là một công cụ xây dựng mà là một sự cam kết an toàn cho cả thành phố bên trên. Nhờ có những máy này, chúng ta mới có thể mơ về những mạng lưới tàu điện ngầm chằng chịt dưới lòng đất mà không phải hy sinh vẻ đẹp hay sự an toàn của những công trình trên mặt đất. Đó chính là đỉnh cao của kỹ thuật hiện đại, làm những việc khổng lồ một cách âm thầm, lặng lẽ và tinh tế nhất có thể. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các câu chuyện kế tiếp.